Một ngày nào đó, con người sẽ hiểu hết vũ trụ, không còn bí ẩn, không còn câu hỏi nào chưa có lời giải. Nghe có vẻ như đỉnh cao của khoa học, là thứ mà nhân loại theo đuổi suốt hàng ngàn năm. Nhưng có một vấn đề, nếu bạn thực sự hiểu mọi thứ, thì bạn cũng sẽ biết trước mọi thứ. Từng quyết định bạn sẽ đưa ra, từng lời bạn sẽ nói, thậm chí cả thời điểm bạn sẽ chết. Khi tương lai đã bị phơi bày hoàn toàn như vậy, một câu hỏi bắt đầu xuất hiện. Liệu bạn còn quyền lựa chọn không? Hay từ đầu đến giờ, mọi thứ chỉ là một kịch bản đã được viết sẵn? Đây không còn là câu chuyện của thiên văn học hay vật lý nữa, mà là câu hỏi về chính sự tồn tại của chúng ta. Bởi vì nếu một ngày con người hiểu hết vũ trụ, có thể chúng ta sẽ nhận ra rằng điều đáng sợ nhất không phải là không biết, mà là biết quá nhiều. Và trong video hôm nay, chúng ta sẽ đi đến tận cùng của giả thuyết này, nơi mà ranh giới giữa khoa học và thực tại bắt đầu mờ đi. Và có thể bạn sẽ không còn nhìn vũ trụ theo cách cũ nữa. Để hiểu chuyện gì sẽ xảy ra nếu con người hiểu hết vũ trụ, chúng ta cần bắt đầu từ một giả định quan trọng. Vũ trụ thực sự có thể được hiểu hoàn toàn. Điều đó có nghĩa là tồn tại một bộ quy luật cuối cùng, một lý thuyết của tất cả, có thể giải thích tất cả, từ những hạt nhỏ nhất cho đến những cấu trúc lớn nhất trong không gian. Hiện tại, khoa học vẫn chưa đạt tới điểm đó. Chúng ta có cơ học lượng tử để mô tả thế giới vi mô và thuyết tương đối rộng để giải thích những vật thể khổng lồ như sao và lỗ đen. Nhưng hai hệ thống này vẫn chưa thực sự hòa hợp với nhau. Nói cách khác, bức tranh về vũ trụ mà chúng ta đang có vẫn còn thiếu những mảnh ghép quan trọng. Nhưng hãy tưởng tượng, một ngày tất cả những mảnh ghép đó được hoàn thiện, không còn xung đột giữa các lý thuyết, không còn những hiện tượng chưa giải thích được. Mọi thứ, từ cách vật chất hình thành cho đến cách thời gian vận hành, đều có thể được mô tả bằng những phương trình chính xác. Lúc đó, vũ trụ không còn là một điều bí ẩn, nó trở thành một hệ thống có thể hiểu, có thể tính toán và quan trọng nhất, đó là có thể dự đoán. Và đây là nơi mọi thứ bắt đầu thay đổi. Nếu bạn biết chính xác các quy luật chi phối mọi thứ trong vũ trụ, thì về mặt lý thuyết, bạn có thể dự đoán tương lai. Bởi vì mọi sự kiện xảy ra đều là kết quả của những nguyên nhân trước đó. Nếu bạn biết toàn bộ trạng thái hiện tại của vũ trụ và hiểu rõ các quy luật vận hành của nó, thì tương lai không còn là thứ chưa xảy ra, mà chỉ là thứ chưa được nhìn thấy. Ý tưởng này không mới, nó từng được mô tả như một trí tuệ toàn tri, một thực thể giả định có thể biết vị trí và vận tốc của mọi hạt trong vũ trụ, từ đó tính toán chính xác mọi thứ sẽ xảy ra. Trong một vũ trụ như vậy, quá khứ, hiện tại và tương lai gần như không có sự khác biệt. Tất cả đều tồn tại như một chuỗi sự kiện đã được xác định. Nghe có vẻ rất logic, nhưng cũng chính tại đây một vấn đề lớn xuất hiện. Nếu tương lai có thể được dự đoán hoàn toàn, thì điều đó có nghĩa là nó đã được định sẵn. Và nếu nó đã được định sẵn, thì mọi lựa chọn của bạn thực ra không phải là lựa chọn. Bạn có thể cảm thấy mình đang quyết định, đang suy nghĩ, đang cân nhắc giữa nhiều khả năng khác nhau, nhưng nếu mọi thứ đều tuân thủ những quy luật không thể phá vỡ, thì kết quả cuối cùng đã được xác định ngay từ đầu. Nói cách khác, cái mà bạn gọi là tự do ý chí có thể chỉ là một ảo giác. Và nếu điều đó là thật, thì việc hiểu hết vũ trụ không chỉ giúp chúng ta biết mọi thứ, mà còn khiến chúng ta nhận ra rằng có thể chúng ta chưa bao giờ thực sự có quyền kiểm soát cuộc đời mình. Nếu việc hiểu hết vũ trụ khiến chúng ta nghi ngờ về tự do ý chí, thì vẫn còn một hệ quả khác, còn đáng sợ hơn. Đó là chúng ta sẽ biết chính xác cách vũ trụ kết thúc. Hiện tại, các nhà khoa học đã có một vài kịch bản khả thi, và đáng chú ý là hầu hết trong số đó đều dẫn đến một kết cục không hề dễ chịu. Kịch bản phổ biến nhất được gọi là cái chết nhiệt. Trong mô hình này, vũ trụ tiếp tục giãn nở mãi mãi, các thiên ga dần tách ra nhau, các ngôi sao lần lượt tắt đi khi cạn kiệt nhiên liệu. Không có vụ nổ lớn nào, không có sự kiện đột ngột nào xảy ra, chỉ có một quá trình chậm rãi kéo dài hàng nghìn tỷ năm. Nhiệt độ của vũ trụ giảm dần, năng lượng bị phân tán đến mức không còn đủ để tạo ra bất kỳ cấu trúc phức tạp nào. Cuối cùng, mọi thứ rơi vào trạng thái cân bằng tuyệt đối, nơi không còn chuyển động có ý nghĩa. Một vũ trụ lạnh, tối và im lặng vĩnh viễn. Nhưng đó chưa phải là khả năng duy nhất. Một số giả thuyết khác cho rằng
vũ trụ có thể kết thúc theo cách dữ dội hơn. Ví dụ như một kịch bản nơi không gian và thời gian tự sụp đổ, kéo tất cả mọi thứ trở lại một điểm duy nhất. Hoặc một dạng giãn nở cực đoan, nơi lực liên kết giữa các hạt bị phá vỡ, khiến mọi thứ bị xé rời ở cấp độ cơ bản nhất. Dù là theo cách nào, điểm chung vẫn không thay đổi. Vũ trụ sẽ kết thúc. Và nếu chúng ta hiểu hết vũ trụ, thì điều đó có nghĩa là chúng ta sẽ biết chính xác kịch bản nào là thật. Không còn giả thuyết, không còn tranh cãi, chỉ còn một sự thật duy nhất và không thể tránh khỏi. Hãy dừng lại một giây và nghĩ về điều đó. Bạn đang sống trong một vũ trụ mà bạn biết chắc chắn nó sẽ chết. Không phải có thể, mà là chắc chắn. Không phải hàng triệu năm mơ hồ, mà là một thời điểm cụ thể, có thể tính toán được. Điều đó thay đổi mọi thứ. Bởi vì khi bạn biết kết thúc, cách bạn nhìn hiện tại cũng sẽ thay đổi. Mọi nỗ lực, mọi thành tựu, mọi nền văn minh cuối cùng đều đi đến cùng một điểm kết thúc, không có ngoại lệ. Và điều đáng sợ nhất là bạn không thể làm gì để thay đổi nó. Dù công nghệ có phát triển đến đâu, dù con người có tiến xa đến mức nào, thì chúng ta vẫn bị ràng buộc bởi những quy luật cơ bản của vũ trụ. Những quy luật mà, chứ chiêu thay, chính chúng ta đã dành hàng ngàn năm để khám phá. Hiểu biết, thứ từng được xem là sức mạnh lớn nhất của con người, lúc này lại trở thành một gánh nặng. Bởi vì nó không chỉ cho chúng ta biết cách vũ trụ hoạt động, mà còn buộc chúng ta phải đối mặt với sự thật rằng mọi thứ đều có giới hạn. Và khi bạn đã biết giới hạn đó nằm ở đâu, thì câu hỏi tiếp theo không còn là vũ trụ sẽ kết thúc như thế nào nữa, mà là nếu mọi thứ đều có điểm kết thúc, thì ý nghĩa của việc tồn tại là gì? Khi bạn biết rằng vũ trụ có điểm kết thúc, một suy nghĩ khác gần như xuất hiện ngay lập tức. Nếu nó có thể kết thúc, thì có nghĩa là nó không phải vô hạn. Và nếu nó không vô hạn, thì nó có giới hạn. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng hệ quả của nó lại cực kỳ lớn. Một hệ thống có thể được hiểu hoàn toàn, có thể được mô tả bằng một bộ quy luật duy nhất, về bản chất là một hệ thống đóng. Mọi thứ bên trong nó đều tuân thủ những nguyên tắc cố định, không có gì nằm ngoài. Nhưng điều đó cũng đồng nghĩa với một khả năng khác. Nếu vũ trụ là một hệ thống, thì nó có thể đã được thiết kế. Đây không phải là một ý tưởng mới. Trong nhiều năm gần đây, một số nhà khoa học và triết học đã bắt đầu xem xét khả năng rằng thực tại của chúng ta có thể không phải là tầng cuối cùng. Thay vào đó, nó có thể chỉ là một lớp bên trong một cấu trúc lớn hơn, giống như một trò chơi điện tử. Bên trong trò chơi đó, mọi thứ đều tuân thủ quy luật. Nhân vật di chuyển, thế giới vận hành, thời gian trôi đi. Với những nhân vật bên trong, đó là toàn bộ thực tại của họ. Họ không có cách nào để nhìn ra ngoài. Nhưng từ góc nhìn bên ngoài, tất cả chỉ là một hệ thống được tạo ra, chạy trên một nền tảng khác. Nếu áp dụng ý tưởng đó vào vũ trụ, thì việc hiểu hết vũ trụ có thể chỉ đơn giản là hiểu hết các quy tắc của hệ thống mà chúng ta đang ở trong. Và điều này dẫn đến một câu hỏi còn lớn hơn. Nếu chúng ta đã hiểu hết mọi quy luật mà vẫn không thể vượt ra ngoài chúng, thì liệu chúng ta có thực sự hiểu hết không? Hay chúng ta chỉ đang chạm đến giới hạn của chiếc hộp mà mình bị đặt vào? Hãy nghĩ theo cách này. Một nhân vật trong game có thể nghiên cứu mọi cơ chế của thế giới nó sống. Nó có thể biết chính xác lực hấp dẫn hoạt động ra sao, ánh sáng di chuyển thế nào, thậm chí dự đoán mọi sự kiện trong trò chơi. Nhưng dù hiểu đến đâu, nó vẫn không thể bước ra khỏi màn hình. Nếu vũ trụ của chúng ta cũng giống như vậy, thì việc đạt được tri thức tuyệt đối không phải là chiến thắng, mà có thể là khoảnh khắc chúng ta nhận ra giới hạn của chính mình. Và đó là lúc mọi thứ trở nên thật sự kỳ lạ. Bởi vì nếu có một bên ngoài, thì điều đó có nghĩa là có một tầng thực tại khác, nơi những quy luật mà chúng ta biết có thể không còn đúng nữa. Một nơi mà thời gian không tồn tại theo cách chúng ta hiểu. Một nơi mà không gian không bị ràng buộc bởi ba chiều. Và nếu điều đó là thật, thì toàn bộ những gì chúng ta gọi là vũ trụ có thể chỉ là một phần rất nhỏ của một thứ lớn hơn đến mức chúng ta không thể hình dung nổi. Và khi đó, câu hỏi quan trọng nhất không còn là vũ trụ hoạt động như thế nào, mà là nếu đây chỉ là một hệ thống, thì ai hoặc cái gì đã tạo ra nó? Nếu vũ trụ là một hệ thống và chúng ta chỉ là một phần bên trong nó, thì một câu hỏi gần như không thể tránh khỏi: ai hoặc cái gì
đã tạo ra hệ thống này. Có thể đó không phải là một đấng sáng tạo theo cách chúng ta thường nghĩ. Có thể chỉ là một nền văn minh tiên tiến đến mức họ có thể mô phỏng cả một vũ trụ. Với họ, việc tạo ra thực tại mà chúng ta đang sống có thể chỉ là một thí nghiệm hoặc thậm chí là một trò giải trí. Nghe có vẻ xa vời, nhưng hãy nhìn lại tốc độ phát triển của công nghệ. Chỉ trong vài chục năm, con người đã đi từ những trò chơi đơn giản đến những thế giới ảo có thể mô phỏng ánh sáng, vật lý và hành vi gần giống với thực tế. Nếu xu hướng này tiếp tục, thì trong tương lai xa, việc tạo ra một vũ trụ mô phỏng hoàn chỉnh không còn là điều bất khả thi. Và nếu một nền văn minh nào đó đã đạt tới mức đó trước chúng ta, thì khả năng chúng ta đang sống trong một hệ thống do họ tạo ra không còn là điều không tưởng. Nhưng điều khiến giả thuyết này trở nên đáng sợ không phải là việc chúng ta bị tạo ra, mà là việc chúng ta có thể đang bị quan sát. Nếu bạn tạo ra một thế giới, bạn sẽ muốn theo dõi nó. Bạn sẽ muốn biết các nhân vật trong đó phát triển ra sao, đưa ra quyết định như thế nào, và liệu họ có nhận ra sự tồn tại của bạn hay không. Nếu điều đó đúng, thì mọi hành động của chúng ta có thể đang được ghi lại. Mỗi suy nghĩ, mỗi chọn lựa, mỗi khoảnh khắc trong cuộc đời đều không thực sự là riêng tư như chúng ta nghĩ. Và khi con người bắt đầu hiểu hết vũ trụ, hiểu đến mức chạm tới những giới hạn của hệ thống, có thể đó cũng là lúc chúng ta bắt đầu lộ diện. Giống như một nhân vật trong game đột nhiên nhận ra nó đang ở trong game. Câu hỏi là, điều gì sẽ xảy ra tiếp theo? Liệu người tạo ra sẽ làm gì khi nhận ra rằng hệ thống của họ đã bị hiểu quá sâu? Họ sẽ để nó tiếp tục hay can thiệp? Trong thế giới của chúng ta, khi một chương trình gặp lỗi hoặc bắt đầu hoạt động ngoài dự đoán, chúng ta thường sửa nó. Nếu không thể sửa, chúng ta xóa nó và bắt đầu lại. Nếu áp dụng logic đó vào vũ trụ, thì việc chúng ta hiểu quá nhiều có thể không phải là một điều tốt. Bởi vì ở một mức độ nào đó, tri thức không chỉ là sức mạnh, nó còn là tín hiệu. Một tín hiệu cho thấy rằng hệ thống đã đi xa hơn mức dự kiến, và khi tín hiệu đó đủ rõ, có thể sẽ có thứ gì đó phản hồi lại. Và đó là lúc một nỗi sợ mới xuất hiện. Không phải là vũ trụ sẽ kết thúc theo quy luật tự nhiên, mà là nó có thể bị kết thúc bởi chính thứ đã tạo ra nó. Vậy nếu tất cả những điều này là thật, nếu một ngày con người thực sự hiểu hết vũ trụ, hiểu đến tận cùng mọi quy luật, mọi giới hạn, thậm chí cả nguồn gốc của chính thực tại, thì điều gì sẽ còn lại? Không còn bí ẩn, không còn câu hỏi, không còn những điều chưa biết để theo đuổi. Nghe có vẻ như chiến thắng tuyệt đối, nhưng thực ra đó có thể là điểm kết thúc. Bởi vì toàn bộ lịch sử của nhân loại được xây dựng trên một thứ rất đơn giản, sự tò mò. Chúng ta khám phá, phát minh, tiến về phía trước không phải vì chúng ta biết, mà vì chúng ta không biết. Chính những câu hỏi chưa có lời giải đã kéo chúng ta đi xa hơn. Nhưng nếu mọi câu hỏi đều đã có lời trả lời, thì điều gì sẽ thúc đẩy chúng ta tiếp tục? Một nền văn minh không còn điều gì để khám phá, liệu có thể tiếp tục phát triển, hay nó sẽ dần chậm lại, rồi đứng yên, và cuối cùng là suy tàn? Và có lẽ điều đáng sợ nhất không nằm ở vũ trụ, mà nằm ở chính chúng ta. Bởi vì khi bạn biết mọi thứ, mọi trải nghiệm cũng sẽ mất đi giá trị của nó. Một hoàng hôn sẽ không còn đẹp như trước vì bạn biết chính xác tại sao nó xảy ra. Một khoảnh khắc bất ngờ sẽ không còn tồn tại vì bạn đã thấy trước nó từ lâu. Ngay các cảm xúc cũng có thể trở thành thứ có thể giải thích, phân tích và dự đoán. Cuộc sống theo một cách nào đó sẽ mất đi ma thuật của nó. Và khi đó, bạn bắt đầu nhận ra một điều rất kỳ lạ. Có thể không phải mọi thứ đều cần được hiểu. Có thể chính những điều chúng ta không biết mới là thứ khiến cuộc sống trở nên đáng sống. Một vũ trụ đầy bí ẩn không phải là một khiếm khuyết, nó là một món quà. Bởi vì chừng nào còn câu hỏi, chừng đó vẫn còn hy vọng, còn động lực, còn lý do để tiếp tục tiến về phía trước. Và có lẽ điều tốt nhất mà vũ trụ đã làm là không để chúng ta hiểu hết nó. Bởi vì nếu ngày đó thực sự đến, có thể chúng ta sẽ không tìm thấy câu trả lời mà mình mong muốn, mà chỉ nhận ra rằng
mọi thứ đã kết thúc từ rất lâu rồi, và điều duy nhất còn lại là một sự thật đơn giản. Đôi khi, không biết lại chính là điều cứu chúng ta khỏi sự trống rỗng của việc biết tất cả. Vũ trụ vẫn còn rất nhiều thứ mà chúng ta chưa hiểu hết, và có thể đó chính là điều khiến hành trình này trở nên đáng giá. Nếu bạn cũng thấy những câu hỏi như thế này khiến bạn suy nghĩ lại về mọi thứ xung quanh mình, thì có lẽ chúng ta đang cùng nhìn về một hướng. Ở đây, mình sẽ tiếp tục cùng bạn đi sâu hơn vào những bí ẩn lớn nhất của vũ trụ, từng chút một. Và biết đâu, trong một video nào đó sắp tới, chúng ta sẽ chạm đến một câu trả lời mà hôm nay chúng ta còn chưa thể tưởng tượng ra.